Xin chào các bạn, tôi là Nguyễn Phùng Phong. Hôm nay tôi sẽ chia sẻ với các bạn những kiến thức quan trọng về bộ não con người mà một người muốn có một bộ não siêu đẳng và thành công cần phải biết. Hôm nay một mã đầu tiên tôi sẽ chia sẻ với các bạn đó là một mã niềm tin. Để hiểu về cái một mã này chúng ta cùng theo dõi một câu chuyện sau nhé. Tí và má của Tí đang ngồi ăn ổi, má Tí đang ngồi gọt ổi và má Tí nói với Tí rằng: Tí đi xuống bếp lấy cho má hũ muối. Tí nói với má rằng: Má ơi, dưới bếp tùm lum thứ con không thấy được đâu. Má Tí nói: Gần nồi cơm điện đấy. Tí lại bảo: Con đã nói là tùm lum thứ con không thể thấy được đâu. Má Tí bảo: Đi. Tí sợ quá và Tí lủi thủi đi xuống bếp. Tí nhìn rất là kỹ, quan sát rất là lâu và Tí vẫn không thấy hũ muối ở đâu cả. Tí lại gọi nói lên, vòng lên trên phòng trên với má rằng: Má ơi, con không thấy. Má Tí bảo: Nhìn cho kỹ, bên phải nồi cơm điện. Tí nhìn bên phải nồi cơm điện vẫn không thấy. Tí lại bảo: Má ơi, con không thấy. Má Tí bực quá đi xuống. Má Tí cầm hũ muối giăng trước mặt Tí và nói: Cái gì đây? Tí gãi đầu gãi tay và bảo: Ô, sao nãy giờ con cũng nhìn kỹ mà con đâu có thấy. Bao nhiêu người trong quý vị đã từng nhìn một cái gì đó không thấy cho tới khi ai đó chỉ mình mới thấy? Rất nhiều đúng không ạ? Trong những khóa huấn luyện của tôi, khi tôi hỏi 100 người thì có đến 80-90 người, người ta bảo người ta đã từng như thế. Rất là nhiều trường hợp trong cuộc đời chúng ta nhìn không thấy cho tới khi một ai đó họ chỉ vào chúng ta mới thấy. Có những người nói sao nó kỳ quá ha. Cái này không hề kỳ tí tẹo nào. Tất cả mọi thứ trong cuộc đời này nó đều có cái nguyên nhân của nó. Và cái nguyên nhân trong trường hợp này được giải thích dưới góc độ khoa học não bộ, đó là niềm tin. Quý vị biết là bộ não chúng ta nó hoạt động dựa vào niềm tin của chúng ta. Bởi vì khi mà Tí chưa đi thì Tí đã nói với má Tí là như thế nào ạ? Nhiều thứ ở dưới bếp quá, Tí không thấy được đâu. Và bộ não bởi vì nó là thuộc về Tí, Tí là chủ nhân của nó, nên buộc nó phải điều khiển mọi cái giác quan của Tí. Cụ thể là đôi mắt của Tí sẽ nhìn thấy mọi thứ, nhưng mà phải trừ cái hũ muối ra để nó đạt được cái niềm tin của Tí. Nếu mà chúng ta trong cuộc đời này chúng ta nghe hiểu điều này, nhất định chúng ta sẽ là người thành công. Khi chúng ta chuẩn bị làm một điều gì đó, nếu chúng ta khởi lên cái niềm tin rằng chúng ta nhất định sẽ thành công, thì lập tức não bộ chúng ta nó sẽ điều khiển mọi giác quan, nó sẽ điều khiển mọi nguồn lực để làm cho chúng ta nhìn thấy nhiều thông tin, chúng ta nhìn thấy nhiều kết nối, chúng ta nhìn thấy nhiều cái con đường, nhiều cái phương thức để chúng ta đạt được cái mục tiêu đó. Còn nếu như chúng ta làm một cái gì đó và chúng ta cảm thấy nghi ngờ bản thân, chúng ta nghĩ rằng mình làm thế thôi, mình cũng sẽ nỗ lực nhưng mà chắc không biết làm có được hay không, thì lập tức cái não bộ chúng ta nó cũng sẽ làm cái điều tương tự. Tức là nó cũng sẽ điều khiển mọi giác quan, nó cũng sẽ điều khiển mọi nguồn lực, nó làm cho chúng ta thực hiện được cái mục tiêu của chúng ta, đó là có khả năng cũng không đạt được. Để hiểu thêm cái điều này, chúng ta xem thêm một câu chuyện ở lịch sử của chúng ta. Chúng ta nhớ cái khởi nghĩa Tây Sơn không ạ? Vào thời điểm khởi nghĩa Tây Sơn thì rõ ràng là cái lực lượng tương quan giữa chúng ta và quân Thanh là có thể gọi là 1-10. Quý vị cứ tưởng tượng nếu mà một mình mà phải chiến đấu với 10 người Trung Quốc thì chúng ta thấy cái khả năng thành công có cao không ạ? Nó không cao lắm và rõ ràng là rất thấp. Hay nói cách chính xác là rất thấp. Thế nhưng vua Quang Trung Nguyễn Huệ đã làm gì ạ? Ông đã tụ tập toàn bộ quân sĩ, tướng sĩ lên một cái ngọn núi ở Bình Định. Hiện nay vẫn còn cái đàn tế trời đúng không ạ? Sau khi đọc những cái lời khấn nguyện thì ông nói với toàn bộ quân sĩ đang đứng khắp quả đồi rằng: Nếu bây giờ ông bưng trên tay một cái mâm gồm có 200 đồng tiền vàng, ông bảo rằng nếu bây giờ tôi lật cái mâm này xuống, mà nếu những cái đồng tiền vàng mà nó lật ngửa nhiều thì chúng ta sẽ khởi nghĩa, coi như là trời ủng hộ chúng ta. Còn nếu mà số đồng tiền vàng này mà nó lật ít nhiều quá thì chúng ta sẽ không khởi nghĩa. Sau đó vua lật cái mâm xuống và lạ thay 200 đồng tiền vàng đều lật ngửa. Toàn bộ núi rừng quân sĩ reo hò vì họ nghĩ rằng trời đã giúp, và thế là khởi nghĩa quân Thanh đã thành công. Quý vị biết chuyện đó đúng không ạ? Nhưng trên lịch sử thực tế thì vua Quang Trung đã lừa dối quân sĩ bằng cách đó là 200 đồng tiền vàng đó vua đã âm thầm cho đúc là 200 đồng tiền vàng, tất cả hai mặt đều lật ngửa. Có nghĩa dù có lật cỡ nào thì vẫn là 200 đồng lật ngửa. Nhưng mà ở góc độ niềm tin là vua đã làm đúng. Bởi vì vua đã làm được một cái điều, đó là cho quân sĩ một cái niềm tin chắc chắn rằng nếu khởi nghĩa là sẽ thành công. Và thế là chúng ta đã thành công, đúng không ạ? Quý vị đọc lịch sử chúng ta thấy, tức là quân Thanh đã thay chức thành núi, máu chảy thành sông. Sầm nghi đóng thì thấp cổ tự tử, Tôn Sĩ Nghị thì có cò chạy về nước. Vậy thì nếu chúng ta làm một việc gì, nhất định chúng ta phải biết được điều này, đó là nhất định phải có niềm tin. Nếu niềm tin chúng ta càng chắc chắn, niềm tin chúng ta càng tuyệt đối, thì lập tức não bộ chúng ta sẽ huy động những cái nguồn lực để chúng ta đạt được điều đó. Hiển nhiên không thể nào vừa tin một cái là làm được ngay. Nhưng mà bởi vì có niềm tin chắc chắn
Nên nếu mà cách này không được, não bộ chúng ta lập tức sẽ nghĩ ra được cách khác, sẽ huy động cái nguồn lực khác, sẽ nghĩ ra được cái kế khác để thực hiện cái mục tiêu đó. Vì vậy, điều cuối cùng tôi muốn chia sẻ với quý vị, đó là để đạt được cái mục tiêu của chúng ta trong cuộc đời, bất cứ mục tiêu gì, chắc chắn một điều phải nhớ, đó là phải có niềm tin tuyệt đối vào cái mục tiêu chúng ta đã đặt ra. Niềm tin thì không có đúng và sai, niềm tin chỉ có hữu ích hay không hữu ích. Nếu chúng ta khởi lên trong lòng mình một cái niềm tin về một vấn đề gì đó, thì chúng ta chỉ cần đặt câu hỏi là niềm tin đó nó có hữu ích hay không. Nếu nó có hữu ích thì chúng ta hãy giữ nó, còn nếu nó không có hữu ích thì chúng ta hãy thay đổi nó đi. Cảm ơn quý vị. Mong rằng trong những cái mật mã kế tiếp, tôi sẽ chia sẻ với quý vị những cái kiến thức quan trọng đã giúp cho tôi hoàn thành những mục tiêu, những cái kỷ lục mà quý vị cũng đã biết thông qua những cái phương tiện truyền thông báo đài. Nhất định chúng ta sẽ thành công nếu chúng ta thực sự có niềm tin. Tạm biệt quý vị, hẹn gặp lại.